Vốn dĩ những học sinh cuối cấp này phải chuẩn bị cho kỳ thi đại học sắp tới, nhưng mỗi người trong nhóm lại được phân phát cho một loại vũ khí chỉ vì một thảm họa quốc gia sắp ập đến. Một năm trước, vô số quả cầu bất ngờ xuất hiện trên bầu trời, chúng chỉ lặng lẽ lơ lửng trên không. Một số quốc gia đã phát động cuộc tấn công chống lại nó, thế nhưng không chỉ không thể phá hỏng nó, những quả cầu còn xé nhỏ ra ngày càng nhiều, thấy nó không gây hại cho trái đất, thế là mọi người ngừng bắn. Sống với những quả cầu này trong một năm, cho đến 2 ngày trước, một quả cầu to lớn như thiên thạch rơi xuống Hàn Quốc. Quân đội Hàn Quốc lập tức thiết lập cảnh giới vây nó lại. Lần đầu gặp chuyện thế này, không ai biết phải làm thế nào để đối phó với nó. Đội pháo binh đã trang bị đầy đủ, chuẩn bị đến gần thăm dò. Sau đó viên sĩ quan chạy đến, anh ta giơ súng trường lên, chĩa vào quả cầu, thế nhưng không có tiếng nổ như trong dự đoán của mọi người, như thể viên đạn bắn xuống vực thẳm. Không có phản ứng, viên sĩ quan cảm thấy không phục, liền gọi binh lính mang hỏa tiễn đến. Một tên lửa phóng qua, ngay lập tức khói bốc lên cuồn cuộn, chờ cho đến khi khói tan. Mọi người mở to mắt, họ không thể tin được cảnh tượng trước mắt mình. Ngay sau đó, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng đã công bố huy động nhân dân cả nước và học sinh cấp 3 cũng nằm trong danh sách này. Ngoài việc đương đầu với kỳ thi tuyển sinh đại học, họ cũng cần tham gia huấn luyện quân sự và sử dụng kết quả đào tạo làm điểm cộng cho kỳ thi tuyển sinh đại học. Khi tin tức chấn động này ập xuống, các học sinh lập tức bùng nổ, nhìn vào tờ phiếu đăng ký huấn luyện quân sự do giáo viên phát xuống, họ không thể tin được những gì đang diễn ra. Cho đến khi xe quân sự bên ngoài lần lượt chạy vào trường học, họ mới biết lần này quốc gia không đùa với họ. Sau khi tan trường, nói lời tạm biệt với bố mẹ, các học sinh trong trường mang theo hành lý của mình, chuẩn bị bước vào cuộc sống nhập ngũ. Trung úy Lee Chun Ho là tiểu đội trưởng phụ trách trung đội lớp 3, 2, hướng dẫn bọn họ mọi thứ về cuộc huấn luyện này. Đi xuống sân trường, bọn họ bắt đầu được phân phát thiết bị. Những bạn học sinh thích ăn thịt gà, không có gì thu hút họ hơn một khẩu súng. Chẳng bao lâu sau họ bắt đầu tập luyện. Đối với những người chuyên tâm học tập như bọn họ, chỉ một động tác tháo chạy đơn giản thôi cũng đã khiến họ mệt đến kiệt sức. Các cô học sinh cứ phàn nàn về kỳ huấn luyện này. Chỉ một ngày thôi, da không chỉ đen hơn vài phần, một số thậm chí còn bị bong chóc da do cháy nắng. Trong video ghi hình lại cho phụ huynh, Lee Sun Y khóc mãi không ngừng. Kỳ huấn luyện này thật thảm khốc và vô nhân đạo. Sau đó học bá Yeong Hun báo cáo với trung úy học sinh đứng bét lớp In HA trộm giấu điện thoại. Kết quả quân In HA bị trừ 3 điểm, nếu bị trừ hết 30 điểm trong quá trình luyện tập, học sinh đó không còn đủ điều kiện để thi đại học nữa. Ngay khi quân In HA tức giận muốn dùng nắm đấm tấn công vào Yeong Hun, trung úy đã hét lên ngăn cản cuộc xung đột xảy ra. Sau đó gọi cả hai người cùng ra ngoài. Kết quả họ bị phạt bằng cách phải đổ rác nhà bếp. Trong quá trình đó, hai người lại xảy ra tranh cãi. Quân In HA đứng chót lớp không thể chịu được sự lạnh lùng và kiêu ngạo của một học sinh top đầu như Yeong Hun. Yeong Hun cũng không chịu nổi màn bắt nạt của quân In HA. May mắn thay, Kim Chi Jeon ngang qua thấy được cảnh này, liền ngăn chặn xung đột leo thang của bọn họ. Bỗng nhiên Chi Jeon ngơ ngác nhìn lên trời, hai người còn lại cũng nhìn về hướng đó. Một quả cầu rơi xuống với tốc độ rất nhanh, đập vào tòa lớp học của bọn họ, hậu quả khiến cả ba người họ ngã xuống đất. Đó là lần đầu tiên họ nhìn quả cầu gần như vậy. Quân In HA tỏ vẻ tiếc nuối, nếu điện thoại vẫn còn đó, đăng video này lên mạng chắc chắn sẽ thu hút được rất nhiều người hâm mộ. Nghĩ đến đây, cậu trực tiếp đẩy Yeong Hun đến bên cạnh quả cầu. Ngay lúc đó, quả cầu phía sau bắt đầu biến đổi, trong khi Yeong Hun vẫn đang cười nhạo quân In HA, nói rằng cậu ta chỉ là phế vật biết động tay động chân, lại không nhận ra nguy hiểm đang đến gần. Dưới ánh mắt kinh hãi của hai người, Yeong Hun bị thứ dị vật siết chặt vào trong. Sự sống và cái bát hương chỉ xảy ra trong chốc lát. Trong ánh mắt sợ hãi của hai người, quái thú ngoài hành tinh dần biến trở lại thành hình cầu. Không thể tin được bạn mình cứ vậy mà biến mất. Trong thời khắc nguy hiểm, trung úy Chun Ho xuất hiện kịp thời, may mắn cứu được mạng sống của Chi Jeon. Cô giáo biết được tin vô cùng đau buồn, cứ nghĩ đây chỉ là kỳ huấn luyện quân sự có thể cộng điểm cho các học sinh của mình, không ngờ rằng lại có người vì điều này mà đăng xuất, dù không thể chấp nhận được. Tuy nhiên, đây là lệnh của nhà nước, để tránh gây hoảng loạn, cả ba người đều phải giữ bí mật. Trung úy Chun Ho trở lại văn phòng, cứ cau mày không thể giãn ra được. Khi quân đội của họ lần đầu tiên phát hiện ra quả cầu, cảnh tượng thật khủng khiếp. Tất cả đồng đội đều ngã xuống trong cuộc đấu tay đôi với dị vật ngoài hành tinh. Anh ấy là người duy nhất còn sống sót. Bây giờ quả cầu thứ hai lại xuất hiện, anh ấy phải tăng tốc độ huấn luyện. Ngày hôm sau, anh yêu cầu các học sinh phải tiến hành bắn đạn thật. Trang bị sẵn sàng rồi xuất phát, Trung úy Chun Ho dẫn các học sinh đến trường bắn. Điều lạ là hôm nay đường phố vắng tanh, họ vẫn đang đắm chìm trong sự phấn khích chuẩn bị được bắn đạn thật, lại không biết được ở một góc khuất nào đó, một quả cầu cũng đã rơi xuống. Sau khi đến trường bắn, cuối cùng họ cũng có thể trải nghiệm cảm giác cầm một khẩu súng thật. Lực giật mạnh khiến tay Chi Jeon đau nhức. Nhìn thấy dáng vẻ ngơ ngác của cậu, Hoa Khôi của trường Linaza đến hỏi han đến tình trạng của cậu, đưa tay chạm vào chỗ đỏ bừng vì tiếng súng trên mặt cậu. Chi Jeon, người được nữ thần quan tâm, rất phấn khởi. Cậu dặn Hoa Khôi đợi lúc bóp cò súng phải chú ý một chút, đừng đặt mặt gần quá. Kết quả bắn súng rất nhanh đã có, hầu hết học sinh đều rớt, chỉ có Linaza bắn 3 phát súng đều trúng hồng tâm. Trên đường trở về sau buổi tập, Trung úy Chun Ho dường như đã nhạy bén nhận ra có hiểm nguy, yêu cầu học sinh nghỉ ngơi tại chỗ trong 10 phút. Hai người được giao nhiệm vụ quản lý học sinh. Hai người đi kiểm tra tình hình. Ngay khi họ đang thảo luận, có hai cậu học sinh nhân cơ hội này rời đội ngũ đến một cửa hàng tiện lợi, muốn mua thứ gì đó để lấp đầy dạ dày của mình. Không ngờ rằng cửa hàng trống rỗng, vậy là hai người bắt đầu càn quét rất nhiều hàng hóa. Khi giáo viên đếm lại sĩ số, mới phát hiện hai người họ đã mất tích. Sau khi tra hỏi các bạn cùng lớp, họ đều nói không ai nhìn thấy hai người kia. Cô giáo lập tức báo cáo tình hình cho sĩ quan nhận nhiệm vụ trông coi bọn họ. Cuối cùng cô dặn cô giáo không được tự mình hành động, đợi nhận lệnh. Sau đó họ chia nhau đi tìm học sinh. Nếu không có gì bất ngờ,
ắt hẳn điều bất ngờ sẽ sớm đến thôi. Lúc này có một học sinh báo cáo, nói rằng hình như nghe họ nói đến cửa hàng tiện lợi gì đó, vì đã biết có một học sinh đăng xuất rồi. Cô giáo biết rõ mối hiểm nguy thật sự tồn tại ở đây, cô dẫn theo lớp trưởng cùng đi tìm học sinh, bất ngờ lớp trưởng phát hiện khẩu súng nằm trên mặt đất. Vì tò mò, cô nhặt khẩu súng lên, không ngờ trên súng lại có một bàn tay bị đứt lìa. Cô sợ hãi đến mức hét lên, học sinh đứng chờ lệnh nghe thấy tiếng kêu thất thanh, tất cả đều đứng dậy vội vã đi kiểm tra tình hình. Đến khi mọi người nhìn thấy cảnh này, tất cả bọn họ đều sợ hãi. Cô giáo phát hiện ngoài bàn tay bị đứt lìa, có đôi giày dính máu nằm rải rác trên mặt đất. Cô lo lắng hai học sinh cùng đã gặp nạn nên đứng dậy kiểm tra xung quanh. Chi Jeon vội ngăn cản cô giáo, chỉ có anh cậu biết những quả cầu đó đáng sợ đến mức nào, nhưng cô giáo phải đi xác nhận. Cô không muốn có thêm học sinh nào thiệt mạng. Đột nhiên cô hét lớn, mấy đứa mau chạy đi. Tình cảnh trước mắt hiện lên như địa ngục, thây nằm vương vãi trên đường phố. Tiếng hét của cô thu hút tất cả các con sao biển nhỏ gần đó chạy đến. Cô vội nhặt khẩu súng dưới đất lên và bắt đầu bắn. Lúc này trung úy đã đến bên một hố lớn, phát hiện quả cầu bên trong đã biến mất. Nghe tiếng súng từ xa truyền đến, hai người lập tức quay người chạy về, nhưng quân số của sao biển quá đông đảo. Cuối cùng, đến khi cô giáo bắn hết đạn, sử dụng cơ thể của cô để bảo vệ học sinh khỏi nguy hiểm trong ánh mắt bàng hoàng của học sinh, cô giáo bị sinh vật quỷ dị tấn công liên hồi, ngã xuống trước mặt họ. Sau khi phản ứng lại, mọi người đều hoảng sợ bỏ chạy. Nếu tôi bị những con sao biển nhỏ này hôn một cái, chắc cái mạng nhỏ đã không còn nữa. Có một cô gái bị xúc tu kéo lại, thấy vậy, người bạn thân nhất của cô quay lại giúp đỡ. Vào thời điểm quan trọng, con sao biển nhỏ đã bị nghiền nát trước mặt cô gái. Hóa ra là sĩ quan đến kịp thời, nhưng trước khi họ kịp thở phào, một con sao biển nhỏ rơi từ trên trời xuống. Nữ sĩ quan cũng ra đi tại đây. Cô gái vừa mới thoát khỏi kiếp nạn vội vàng chạy vào trong xe, khóa chặt lại. Cô không hề quan tâm đến hai người bạn thân vừa quay lại chỉ để cứu cô. Nhìn thấy con sao biển nhỏ sắp đuổi kịp, bọn họ vội vàng chạy vào nơi trú ẩn và thoát khỏi thảm họa. Nhưng âm thanh báo động từ gian nhà thu hút những con sao biển nhỏ từ mọi hướng. Wang Tae, Man và Uhi, Jack đang đánh chén trong tiệm không người. Sau khi ăn uống no say chuẩn bị quay về đội ngũ, mới thấy một con sao biển nhỏ dễ thương xuất hiện ở cửa. Loài động vật mới lạ này đã thu hút sự chú ý của họ. Hai người giương súng lên, trêu chọc nó. Trông thấy dáng vẻ vô hại của nó thật buồn cười. Wang Tae, Man ở bên xúi giục cậu ta dùng tay sờ nó thử. Vậy là cậu học sinh chậm rãi ngồi xuống. Lúc này hai người vẫn chưa nhận ra sinh vật dễ thương trước mặt này đã đẩy đất nước họ đến cảnh lầm than. Khi ngón tay của cậu từ từ đến gần, con sao biển nhỏ cũng vươn những xúc tu của nó ra để đáp lại, có vẻ 10 phần thân thiện. Hai người không khỏi cảm thấy rất buồn cười, còn muốn mang nó về trường làm thú cưng. Ngay lúc đó, con sao biển nhỏ bất ngờ tấn công, hai người lập tức sợ hãi biến thành ông cháu của nó. Ở một nơi không xa, một số học sinh tách khỏi đội ngũ vẫn đang tìm cách thoát thân, nhưng với kỹ năng bắn súng đó, đến cả giày cũng bắn không trúng. Vũ khí dường như vô dụng trước những sinh vật nhỏ bé và nhanh nhẹn này. Và đúng thời khắc mấu chốt, Chi Jeon nhặt chiếc xô nhựa lên, đẩy con sao biển nhỏ lại. Ở mặt trận khác, một học sinh bị xúc tu bắt lấy khi cố chạy trốn. Mở ra cuộc giao tranh với con sao biển nhỏ, hoặc là thoát khỏi hiểm cảnh này, hoặc là để thân xác bị cắt thành từng mảnh. Trong cửa hàng tiện lợi, hai cậu nam sinh đó vẫn tìm cách thoát thân. Vào thời khắc quan trọng, một người mở cửa tủ lạnh để chặn đòn tấn công của con sao biển nhỏ, sau đó nhốt chúng vào trong tủ lạnh dưới nhiệt độ lạnh đến đóng băng. Con sao biển nhỏ dần dần khô héo, có vẻ như điểm yếu duy nhất của đám dị chủng này ngoại trừ đạn DU, nhiệt độ thấp cũng khiến đám sao biển này yếu đi. Hai người họ nhờ vậy mới thoát khỏi hiểm nguy. Trong xe, khi cổ của nam sinh sắp bị xúc tu xé nát, cô gái dũng cảm đã đóng cửa xe kịp thời. Khi đó, hai cô gái trốn trong nơi trú ẩn. Những mảnh kính vỡ đã báo trước số phận của họ. Trong lúc nguy hiểm, con sao biển nhỏ bị bắn nát thành từng mảnh. Thiếu úy đến vừa kịp lúc xử lý tất cả những con sao biển nhỏ chỉ với vài phát đạn. Ngay khi họ nghĩ rằng họ đã an toàn, một con sao biển nhỏ lèn lên. Hóa ra Linaza ẩn nấp trên tầng 2 của trường đã cứu họ. Trong bãi đậu xe, chàng trai quyết định hy sinh bản thân để các học sinh khác nhanh chóng thoát khỏi, bởi vì cậu ấy hiểu, dựa vào sức mạnh của họ, con sao biển nhỏ trong xô sớm muộn cũng sẽ nhanh chóng thoát ra. Quả như ước đoán, chưa chạy được 2 bước, chính những chiếc xúc tu mảnh mai và cứng rắn đã ngăn cản họ trốn thoát. Ném vũ khí duy nhất trên tay cho đồng đội, con sao biển nhỏ ngay lập tức ngồi trên mặt cậu. Bạn cùng lớp nhặt súng lên, nhưng có lẽ vì quá lo lắng, cộng thêm khả năng không cẩn thận hãm hại phải bạn của mình, cậu cầm súng hồi lâu vẫn không bóp cò. Cô gái chạy sang một bên nhặt súng lên, kìm nén sự hoảng loạn trong lòng, nhắm bắn súng trường một cách chuẩn xác. Sau một tiếng súng vang lên, bắn trúng con sao biển, cứu bạn cùng lớp một mạng. Khi sĩ quan đang tìm cứu viện, hầu hết các bạn cùng lớp cuối cùng đã tập hợp lại với nhau. Trong trận chiến với dị vật lần này, đã có một giáo viên và 2 học sinh bỏ mạng trên con phố này. Đường về trường nguy hiểm trùng trùng, sĩ quan phát cho mỗi người 3 viên đạn DU. Với tình hình như bây giờ, trung úy phải nói cho họ biết thông tin thực sự. Sở dĩ các em phải tham gia huấn luyện quân sự không phải để lấy thêm điểm thi vào đại học, mà là để đối phó với những loài ngoại lai này. Đột nhiên có một âm thanh từ bên cạnh truyền tới, sĩ quan lập tức đề cao cảnh giác, ra lệnh cho mọi người chuẩn bị cho trận chiến. Trung úy nói với mọi người, đợi lúc anh ấy ném chiếc mũ quân đội ra sau, những con sao biển nhỏ sẽ bò tới từ mọi hướng. Khi mọi người nhìn thấy con sao biển nhỏ, hãy lập tức bắn nó. Nói xong, anh ta ném chiếc mũ của mình đi. Thần kinh của mọi người đều căng thẳng đến cực điểm. Một cái bóng từ từ xuất hiện, đừng bắn. Ngừng bắn lập tức, nhưng vẫn có người bóp cò. Hóa ra là 2 nam sinh thoát ra từ cửa hàng tiện lợi. Rất may, kỹ năng bắn súng kém của cô gái đã khiến viên đạn chệch hướng, không gây ra hậu quả khó lường. Cô gái lúc này hoàn toàn hoảng loạn, có lẽ bây giờ tâm trí cô chỉ toàn sự trống rỗng. Nhờ lời an ủi của sĩ quan,
Cô ấy vừa mới tỉnh táo trở lại, cuối cùng dưới sự lãnh đạo của trung úy, đội của họ đã trở lại trường an toàn. Các đội khác nhìn thấy tình trạng bầm tím của họ, không biết chuyện gì đã xảy ra, để tránh gây hoảng loạn. Chuyện xảy ra với họ hôm nay phải được giữ bí mật, không bao giờ được tiết lộ cho người nào khác. Trở lại lớp học, mọi người chìm trong đau buồn và hoảng loạn. Lẽ ra họ phải có một cuộc sống tốt đẹp, bây giờ phải đối mặt với hoàn cảnh đáng sợ như vậy. Những cô cậu học sinh lớn lên trong nhà kính, được bao bọc chở che, cuối cùng họ có thể trở thành người lính bảo vệ quê hương của mình không? Học sinh cuối cấp chuẩn bị thi đại học nhưng lại không chăm chỉ học tập, bỗng dưng trong trường xảy ra cuộc bạo loạn chỉ vì họ rơi vào một vụ lừa đảo của chính đất nước mình. Nghe nói tham gia huấn luyện quân sự có thể được cộng điểm thi đại học, họ lại không biết rằng chính mình phải bước lên chiến trường, đặt bút xuống, giơ vũ khí lên, đấu tranh chống lại cuộc xâm lược từ những sinh vật lạ, nếu không đưa họ đến cửa tử như bây giờ. Có lẽ những bông hoa trong nhà kính này sẽ không bị khô héo. Kể từ đó, họ bắt đầu xung đột với quân đội đóng binh trong trường. Ngay cả khi sĩ quan bắn lên ngòi súng cảnh cáo cũng không có tác dụng, so với sinh mạng nhỏ bé, điểm thi đại học không còn quan trọng nữa. Ngay lúc đó, một quả cầu từ trên trời rơi xuống trường học, cả mặt đất rung chuyển khiến họ ngã xuống. Nhiều người khiếp sợ với khung cảnh trước mắt, nhưng điều họ không biết là một cảnh tượng kinh hoàng hơn sắp xuất hiện. Vô số con sao biển nhỏ xuất hiện từ quả cầu, bất ngờ tấn công vào bọn họ, cắn xé nhiều sinh mạng trong chốc lát. Các học sinh bỏ chạy trong hoảng loạn. Sau khi sinh vật ngoại lai kia xuyên thủng hàng phòng ngự của quân đội, những học sinh chạy chậm cũng trở thành bữa ăn của bọn chúng. Ban đầu vốn là khung cảnh trường học hừng hực tuổi trẻ, giây phút này lại kinh hoàng như địa ngục trần gian. Mấy đồng chí nằm ở khắp mọi nơi, huấn luyện thường ngày căn bản không có tác dụng trên chiến trường thực sự. Chẳng bao lâu quả cầu thứ hai lại rơi xuống, mùi tuyệt vọng bao trùm toàn bộ khuôn viên trường. Viên sĩ quan vừa mới biểu hiện rất ấn tượng, bây giờ lại vội vã chạy trốn vào trong xe, khóa chặt cửa, hoàn toàn phớt lờ những đồng đội xung quanh mình. Nếu loại người như vậy có thể sống sót hết tập này, tôi phải gửi cho biên kịch một con dao mới được. May mắn thay, một con sao biển nhỏ chặn tầm nhìn của anh ta. Trong cơn hoảng loạn, anh ta lật xe trong phút chốc, vô số con sao biển nhỏ đập vào cửa sổ ô tô khiến nó vỡ vụn. Đây mới là cái kết tôi muốn thấy. Tên học sinh đội sổ thường ngày hống hách sau khi chứng kiến hoàn cảnh bi thảm của các bạn cùng lớp, bộ não đã bị bào mòn bởi nỗi sợ hãi. Chi Jeon nhìn thấy cậu ta rơi vào tình huống này, chạy ngay đến đánh thức cậu ta. Nhưng bất kể có gọi cỡ nào, tâm trí Inha sớm đã không còn. Cậu nghĩ mình không thể nào thoát khỏi những sinh vật đáng sợ này được. Ngay khi mọi người cảm thấy sợ hãi trước những con sao biển nhỏ này, chỉ có một học sinh cầm vũ khí chống lại chúng, đó chính là Hoa Khôi của trường Linaza. Dưới sự bảo vệ của sĩ quan, một số học sinh may mắn chạy trốn an toàn vào tòa nhà giảng dạy. Nhìn thấy một quả cầu khác lại rơi xuống, mục tiêu là cánh cửa của tòa nhà giảng dạy. Chờ cho đến khi sương mù tan, nữ sinh lấy lại phản ứng đầu tiên, nhanh chóng đóng cửa lại. Các học sinh khác vội vàng giúp đỡ, sử dụng mọi vật liệu để chặn cửa, vừa kịp chặn đòn tấn công của sinh vật ngoài hành tinh. Dưới sự chỉ huy của sĩ quan, các học sinh nhanh chóng trang bị vũ khí đầy đủ, chạy đến lối ra. Hiện trường bên ngoài bi thảm không dám nhìn. Thay học sinh, binh sĩ nằm rải rác khắp nơi. Trung úy phát hiện 2 chiếc xe quân sự đậu bên ngoài, chia các học sinh ở hiện trường thành 2 nhóm người, 2 người sĩ quan bảo vệ ở ngoài để những học sinh có thể chạy lên xe một cách nhanh nhất. Sau khi sắp xếp xong, sĩ quan bóp cò, bắt đầu trận chiến. Theo lệnh của sĩ quan, mọi người phải lấy mục tiêu là chiếc xe phía trước. Một số học sinh có thành tích bắn súng xuất sắc cũng lên trước bắn yểm hộ. Bất cứ khi nào xảy ra tình huống thế này, sẽ luôn có một đồng đội ngu ngốc níu chân chúng ta. Chiếc xe rõ ràng ở ngay trước mặt, nhưng Lee Sun Y đặt khẩu súng trong tay xuống. Không, em không muốn đi, em muốn đi tìm mẹ em. Em phải về bên mẹ em. Tình hình ngày càng cấp bách, sĩ quan ra lệnh cưỡng ép cô lên xe. Trên một chiếc xe khác, cô gái cuối cùng vì kiệt sức đang lên xe thì trượt chân, lúc chạm đất không may bị bong gân. Sĩ quan Wonbin vì muốn bắn yểm hộ cho học sinh đã không kịp nhảy lên xe nữa. Trong lúc tuyệt vọng, anh nhìn chiếc xe khác vì nữ sinh kia ngã xuống mà chưa kịp xuất phát. Cô gái trẻ muốn đứng dậy nhưng lại ngã xuống lần nữa vì quá đau. Lúc này trung úy cũng bắt đầu khởi động xe. Lúc này cô chỉ có thể nhìn bạn đồng hành của mình rời đi, mặc cho học sinh la hét dừng xe, nhưng âm thanh đó hoàn toàn không lọt vào tai trung úy được, cho đến khi cô bị một con sao biển tấn công. Trung úy nhìn thấy tình hình qua gương chiếu hậu, liên tục nhấn phanh muốn xuống xe cứu cô học sinh ấy, nhưng anh lại bị Wonbin đi tới chặn lại. Bây giờ chiếc xe chở hàng chục sinh mạng, tuyệt không thể vì một người sắp ra đi mà đặt họ vào tình thế nguy hiểm. Chứng kiến cảnh học sinh ngã xuống đầy thê thảm, thiếu úy không khỏi hét lên một tiếng vì bất lực, khởi động xe dần rời đi. Vào thời điểm này, toàn bộ Hàn Quốc đã bị mắc kẹt trong cuộc khủng bố kinh hoàng này. Các tòa nhà cao tầng bị đốt cháy, khói bốc lên nghi ngút khắp mọi nơi. Còn có vô số quả cầu rơi xuống, khung cảnh như là ngày tận thế. Các em học sinh thoát khỏi nguy hiểm được chuyển về nơi trú ẩn bằng xe quân sự. Cảnh tượng vừa rồi không ngừng kích động tâm trí họ, mọi người đều đắm chìm trong tuyệt vọng và đau đớn, mong rằng khi tỉnh dậy mới phát hiện tất cả chỉ là mơ. Nhưng niềm hy vọng này đã nhanh chóng tan vỡ. Chiếc xe chở họ bất ngờ lật bánh, hóa ra sinh vật ngoài hành tinh đã tấn công chiếc xe của họ, sau đó thâm nhập vào trong cabin, khiến họ sợ hãi đến mức phải bò ra ngoài. Một số học sinh lấy lại phản ứng, nhanh chóng giơ súng lên và nổ súng. Họ đã chứng kiến sức tàn phá của vật nhỏ này. Sau khi miễn cưỡng giải quyết hiểm họa, họ phải đối mặt với một vấn đề khác, bởi vì đạn DU duy nhất có thể đối phó với dị vật kia đã hết sạch. Sau khi xe bị hỏng, làm thế nào để họ đến nơi trú ẩn đây? Chẳng lâu sau, các học sinh đã chia thành nhiều luồng suy nghĩ khác nhau. Một số người nhất quyết chờ cứu hộ tại nơi họ đang ở, một số người muốn đi bộ đến nơi trú ẩn, nhưng cả hai lựa chọn đưa ra cho họ mà nói đều có thể đối mặt với tử thần. Nhưng bệnh tình của Sojeon ngày càng nặng, cần được điều trị càng sớm càng tốt. Vì vậy họ quyết định tìm kiếm gần đó, xem có nơi nào cho họ nghỉ ngơi không. Quân đội được chia thành 3 nhóm. Chẳng bao lâu sau, có tin vui đến từ một người bạn cùng lớp, có một tòa nhà cách đó không xa có thể dừng chân lại. Trong quá trình di chuyển,
một người bạn cùng lớp đã theo dõi sát sao, nhặt đá và làm dấu lên xe. Cuối cùng, nhóm người do trung úy chỉ huy đã đến nơi trú ẩn an toàn. Sau khi họ nghỉ ngơi cả rồi, thiếu úy báo một tin rất nặng nề, chính là các bạn học trong xe số 1 không đến được đây. Điều này khiến các học sinh rơi vào buồn đau. Sau khi nén bi thương, an ủi các học sinh của mình, anh đi tìm người lãnh đạo, hy vọng có thể điều động xe quân sự giải cứu các học sinh của anh. Nhưng trong hoàn cảnh chiến tranh đặc biệt này, xe quân sự quan trọng hơn mạng sống con người, lãnh đạo thẳng thừng từ chối anh. Trong trường hợp này, anh phải tìm sĩ quan béo để được giúp đỡ, mặc dù việc sử dụng xe quân sự khi chưa có sự cho phép là phạm tội, nhưng nếu muốn trung úy từ bỏ việc cứu trợ học trò của mình, cho dù có phải lãnh án tử hình, anh cũng phải làm. Điều này khiến binh sĩ Won Bin xúc động nên đã đồng ý lời nhờ vả của trung úy, đánh cắp chìa khóa từ lính canh xe quân sự. Tiểu đội đi lạc cuối cùng đã đến được tòa nhà. Vết thương của So Jeon bắt đầu trở nặng, cùng với đó xuất hiện triệu chứng phát sốt. Các học sinh bắt đầu tìm kiếm nơi này, xem liệu có đủ đồ dùng cần thiết hay không, nhưng đáng tiếc có vẻ nơi này đã bị bỏ hoang một thời gian dài, chẳng có gì hữu ích ở trong đó. Hong Ji Hi tìm thấy gói mì ăn liền trong tủ, nhưng cô ấy không nói gì cả, định bụng lấy nó làm của riêng mình. Lúc này, So Eun cuối cùng cũng tìm được hộp thuốc. Sau khi khử trùng và băng bó đơn giản, tình trạng của So Jeon cuối cùng cũng ổn định. Sau một hồi tìm kiếm, họ đã tìm rõ được tình hình ở nơi đây. Đây chỉ là văn phòng tạm thời trên công trường, mặc dù không có thức ăn, may mà ở đây có nước. Đột nhiên một người bạn cùng lớp nói rằng anh ấy đã phát hiện ra một điều rất quan trọng. Mọi người đều một mặt đầy mong chờ khi nhìn thấy nam sinh giơ lên nhang đuổi muỗi. Trong phút chốc, mọi người đều im lặng, có bụng ai đó đang sôi ủng ục rồi. Nếu cứ tiếp tục như vậy, họ sẽ không còn sức để di chuyển nữa. Hong Ji Hi lập tức đứng dậy rời đi, giả vờ đau bụng đi vệ sinh. Thực ra, cô ấy đã đến một nơi hoang vắng, tự mình hưởng thụ gói mì ăn liền kia. Nếu chia gói mì ra, mọi người ăn cũng không đủ no, thà để cô ấy no bụng một mình còn hơn. Sau khi chén mì no nê, những gói gia vị sót lại, cô cũng không nỡ vứt. Ngay khoảnh khắc cô quay mình đứng dậy, rất nhiều âm thanh truyền đến tai cô. Ngẩng đầu xem. Cô thấy con sao biển nhỏ xuất hiện ở nơi đây. Tiếng hét thu hút sự chú ý của sao biển nhỏ. Khi các học sinh nghe thấy tiếng la hét, tất cả đều chạy ra xem đã xảy ra chuyện gì. Nhưng sau khi nhìn thấy sinh vật đáng yêu chạy phía sau Hong Ji Hi, mọi người lập tức hoảng sợ. Mông còn chưa kịp ấm, không biết phải làm gì, họ lần lượt bỏ chạy. Làm thế nào họ có thể chiến đấu chống lại con sao biển nhỏ này mà không có vũ khí? Trong thời khắc nguy hiểm, các bạn cùng lớp lần lượt chạy vào phòng, đóng cửa thật mạnh, giữ con sao biển nhỏ ở ngoài. Mặc dù sao biển có kích thước nhỏ, nhưng sức mạnh vô cùng lớn. Tiếng đập cửa điên cuồng vang lên, các bạn cùng lớp nhanh chóng di chuyển một số vật nặng hơn để chặn cửa. Chẳng mấy chốc, âm thanh đập cửa biến mất, mọi người đều thở phào nhẹ nhõm. Đột nhiên có tiếng cọt kẹt từ trên mái nhà. Hóa ra con sao biển nhỏ đang tìm lối vào khác, sinh vật kia lần theo ống khói hòng đi vào. Các học sinh gặp phải tình huống này không biết phải làm sao, như kiến ngồi trên đống lửa. May mắn thay, trong nhà có 2 căn phòng để họ ẩn náu. Sau khi kiểm tra thấy hàng rào cửa sổ vẫn vững chắc, bọn họ bịt tất cả các lối ra vào. Một con sao biển nhỏ xuất hiện trên lan can cửa sổ. Chuyện gì đang xảy ra thế? Lẽ nào có tận 2 con sao? Kiểm tra lần nữa xem. Mặc dù rất nguy hiểm, nhưng bọn họ phải xác nhận tình huống trước mắt. Sau khi mở cửa, nhìn thấy sao biển từ cửa sổ lại bò vào ống khói vào, họ nhanh chóng đóng cửa lại. Tình hình trước mắt đúng ra chỉ có một con. Sau khi bình tĩnh lại, con sao biển nhỏ đang đi loanh quanh bỗng dưng im lặng. Yang Xin bắt đầu suy nghĩ các giả thiết. Cậu nghĩ mà xem, vì nó biết chúng ta không thể trốn thoát, vậy nên cứ đứng chờ ở lối ra duy nhất. Không thể nào, nó không thể còn biết suy nghĩ nữa. Bọn họ vốn không biết gì về những quả cầu này, giả thiết đưa ra cũng không phải không có lý, nhưng sau những ngày đối đầu với sao biển, họ đã nói hiểu rõ hơn một chút. Những thứ này rất nhạy cảm với âm thanh. Ở trong căn phòng khác, So Jeon lại bắt đầu sốt cao, vết thương đã bắt đầu mưng mủ, phải xử lý vết thương càng sớm càng tốt. Lúc này, một người bạn cùng lớp đề nghị, thay vì chờ đi gặp các cụ ở đây, cũng có thể chui vào cabin của xe tải trong nhà kho để thoát thân. Chi Jeon cũng nghĩ vậy, không thể trơ mắt đứng nhìn bạn nữ cùng lớp đó ra đi được. Cậu ra ngoài thông báo cho các bạn khác ý tưởng này. Sau khi ra khỏi cửa sổ, cậu lặng lẽ đi tới cửa phòng khách, nhìn thấy sao biển vẫn còn đợi ở ngoài kia, cậu thận trọng bước sang căn phòng khác. Tình hình của So Jeon bây giờ rất tệ, vậy tại sao chúng ta không vào trong xe tải để trốn thoát? Sau khi Giang Su im lặng một hồi, lại hỏi Chi Jeon xem liệu cậu có thể tháo lan can được không, nhưng có vẻ như hơi khó. Muốn tháo lan can xuống, phải có công cụ mới làm được. Chi Jeon tự mình đến nhà kho. Lúc này, con sao biển nhỏ cũng không muốn cô đơn, nó nhảy khỏi ống khói, ra ngoài dạo chơi. Và đúng lúc Chi Jeon đang chuyên tâm tìm kiếm vật dụng, cậu không biết nguy hiểm đang đến gần. Các bạn cùng lớp trong phòng cũng cầu nguyện cho sự an toàn của Chi Jeon. Sau một hồi tìm kiếm, Chi Jeon không thu được gì. Lúc cậu đang buồn phiền, Chi Jeon chợt nhìn lên, phát hiện gọng kìm đặt trên tủ. Lúc này, con sao biển nhỏ đã lần theo mùi vào đến nhà kho. Chi Jeon đắm chìm trong niềm vui tìm được dụng cụ, không hề biết rằng mình đã trở thành con mồi của con sao biển nhỏ từ lúc nào. Từ gương chiếu hậu, cậu nhìn thấy cảnh tượng đầy kinh hoàng này. Cả quá trình bỏ chạy, cậu kêu cứu thất thanh. Các bạn đã nhìn thấy tình huống trước mắt, nhanh chóng mở cửa lớn, thúc giục cậu chạy nhanh hơn. May mắn là cuộc hành trình này tuy có bất ngờ nhưng không nguy hiểm. Chi Jeon đã thoát khỏi con sao biển, trở về phòng an toàn. Nhưng nếu bọn họ lại muốn ra ngoài, phải tìm cách khiến sao biến nghĩ rằng họ còn ở bên trong. Vì thế họ bật tivi lên, chỉnh âm thanh đến độ cực đại, sau đó trốn thoát qua cửa sổ vỡ. Một người quan sát tình hình của con sao biển nhỏ, những người khác di chuyển đến kho. Ngay thời khắc mọi chuyện đều suôn sẻ, tivi cũ lại nảy sinh vấn đề. Con sao biển nhỏ lập tức nhảy ra khỏi ống khói. Wang Tê Man thúc giục bọn họ nhanh chạy trốn, còn bản thân dùng cây lau nhà bịt ống khói lại. Sao biển dựa vào sức của mình, chỉ trong chốc lát đã thoát ra ngoài. Đến đây đi đồ khốn kiếp, này bố mày ở đây không?
không phải tao, qua bên đó, phải, qua chỗ tao này, không, không phải chỗ tao, qua đây này. Lại là hai tên ngố này, hai kẻ xúi quẩy bọn họ lúc nào cũng đến sau cùng, sau khi vứt bỏ con sao biển nhỏ. Toàn bộ học sinh đã trốn an toàn trong nhà kho, mọi người lục lọi khắp nơi, cuối cùng Ji-un-hee đã tìm thấy chiếc chìa khóa trong kho. Sau khi lên xe, mọi người mới phát hiện đó là xe số sàn. Thế nhưng Hiraka chỉ biết lái xe số tự động, nhìn thấy con sao biển nhỏ sắp bay từ trên mái nhà xuống, họ phải cử người đi dụ con sao biển nhỏ thông qua cách rút thăm. Ai rút cây thăm ngắn nhất phải nhận nhiệm vụ đầy nguy hiểm này. Nhìn thấy biểu cảm của Hiraka, có lẽ người sợ nhất là cậu ta rút phải rồi. Lúc này Giang Su đã bẻ gãy thanh tre của mình. Có vẻ như là tôi rồi, mang theo thanh sắt và xô, dáng vẻ can đảm không sợ đi gặp các cụ. Hiraka nhìn Giang Su rời khỏi nhà kho, nước mắt cứ tuôn không ngừng. Liệu Giang Su có thể sống sót trong nhiệm vụ nguy hiểm này không? Học sinh cuối cấp trung học mới thành niên đã phải gia nhập quân đội để chiến đấu chống lại sự xâm lược của sinh vật ngoài hành tinh. Dưới sự dẫn đầu của sĩ quan, bọn họ ra ngoài tìm kiếm cứu nạn các thành viên trong đoàn. Lúc này ngoài đường đầy rẫy những cơ thể, khắp nơi đều có dấu hiệu bị dị vật kia tấn công. Trên đường, bọn họ phát hiện chiếc xe quân đội bị hỏng hóc, các học sinh nhận ra đó chính là chiếc xe số 1 đã cùng họ xuất phát. Sĩ quan chịu trách nhiệm chở theo bọn họ đã qua đời rất thương tâm. Thiếu úy cảm thấy kích động trong lòng, có phải tất cả những đứa nhóc kia đã bị ăn thịt không? Lúc này Deok Jong phát hiện trên xe có dấu vết các bạn cùng lớp để lại, xem ra họ đã trốn đi đâu đó rồi. Tiểu đội trưởng ra lệnh hành động vì rất có thể có những con sao biển nhỏ đang ở gần đó. Quả nhiên, cách đó không xa, con sao biển nhỏ kêu chít chít, mọi người đều bắt đầu cảnh giác, nghe theo mệnh lệnh của tiểu đội trưởng. Mọi người hãy bóp cò, dưới hỏa lực tấn công mạnh mẽ, phải mất rất nhiều công sức mới quét sạch bọn sao biển. Ở phía bên kia, những học sinh đang trốn trong nhà kho bị bao vây bởi một con sao biển nhỏ. Phó đội trưởng Giang Su quyết định hy sinh bản thân để thu hút sự chú ý của chú sao biển nhỏ, tìm lối thoát cho bạn cùng lớp. Cậu dùng sức đập mạnh vào thùng sắt, dụ con sao biển nhỏ đi. Những học sinh khác nhân cơ hội này lái chiếc xe tải rời khỏi. May mắn thay, nhà So Eun mở lớp đào tạo lái xe, có thể lái xe tải số sàn. Giang Su nhìn các bạn mình rời đi an toàn, vừa cảm thấy hạnh phúc, lại không thể đè nén bi thương. Đợi họ trốn đến nơi an toàn, một người bạn cùng lớp phát hiện ra Hiraka không có ở trong xe. Lúc này dấu vết của Giang Su đã bị sao biển nhỏ phát hiện, có vẻ cậu ấy nâng cao cảnh giác. Sau khi thoát khỏi đòn tấn công chí mạng, cậu và sao biển bắt đầu cuộc rượt đuổi sinh tử. Nhưng cánh cửa sắt khóa chặt khiến cậu không thể thoát ra. Sau khi sao biển nhỏ đuổi kịp đến chỉ lặng lẽ nhìn cậu, dường như nó đang chế giễu cậu sắp trở thành thức ăn của chính mình. Giang Su cũng chấp nhận số phận của mình, chờ đợi cuộc tấn công của sao biển nhỏ. Vào thời điểm quan trọng, hóa ra Hiraka đã quay lại đây để cứu Giang Su. Dưới nhiệt độ thấp khiến nitô hóa lỏng, con sao biển nhỏ dường như đã nằm im. Tớ chợt nhớ ra thứ này rất sợ lạnh, không biết nữa. Tớ cũng không chắc. Ngay khi họ nghĩ rằng bản thân an toàn, sao biển con đông lạnh lấy lại khả năng cử động. Ngay thời khắc nguy hiểm, tiểu đội trưởng đã xuất hiện, kịp thời giải cứu họ. Dưới kỹ năng bắn súng chuẩn xác của Hoa Khôi Naza, con sao biển nhỏ bị bắn. Cuối cùng các em học sinh 32 cũng thành công gặp lại nhau. Sau khi trải qua chuyện này, dường như có sợi dây vô hình buộc bọn họ lại với nhau. Họ không còn chỉ là bạn cùng lớp, mà còn là anh chị em cùng nhau trải qua thời khắc sinh tử. Vì tiểu đội trưởng đã cứu các em học sinh quay về thành công, người chỉ huy cũng miễn cho anh chịu phạt vì đã sử dụng xe quân đội với mục đích cá nhân. Các học sinh bây giờ đã cởi đồng phục học sinh của họ, mặc lên quân phục, chính thức tham gia huấn luyện quân sự. Nhưng ngay sau đó lại có tin tức mới xuất hiện khiến họ suy sụp. Sau những ngày chiến đấu với quả cầu, quân đội suy đoán lý do có nhiều quái vật xuất hiện ở khu vực thành thị, đó là vì chúng coi con người là chất dinh dưỡng. Hầu hết đều tập trung ở những khu vực đông dân cư và cả ngoại trừ đạn DU, những loài ngoại lai này cũng rất sợ lạnh. Tuy nhiên, vũ khí đông lạnh vẫn đang trong quá trình phát triển. Lúc này có người đề nghị, hiện tại quân đội đang thiếu người trầm trọng, tốt nhất là đợi thời tiết trở lạnh mới diệt trừ chúng. Chỉ huy trưởng lại đập bàn, bây giờ nó chỉ là một con sao biển nhỏ, nhưng đã làm đảo lộn cả Hàn Quốc này rồi. Nếu chúng ta đợi cho đến khi tất cả các ngôi sao lớn xuất hiện, bọn họ chỉ còn duy nhất con đường đi gặp các cụ. Để giảm thiểu mức độ tiêu tổn lực lượng chính, học sinh trung học cuối cấp làm lực lượng dự bị cũng phải bước vào chiến trường chiến đấu. Tin này vừa mới phát ra, các học sinh lập tức bùng nổ. Vậy có khác gì bảo họ lên bàn thờ ngắm gà hỏa thân đâu? Mọi người im lặng. Tiểu đội trưởng đội thứ hai của chúng ta sẽ rời khỏi đây lúc 7 giờ ngày hôm sau, gia nhập đại đội một lữ đoàn 3, làm theo kế hoạch, tham gia tiến công loại bỏ quả cầu. Mục tiêu của hoạt động này, lấy ấp trung tâm làm căn cứ, hành quân sang các khu dân cư gần đó, sau đó di chuyển đến thành phố Me Song. Cùng với đó, loại bỏ các quả cầu bọn họ bắt gặp trên đường, loại bỏ càng nhiều càng tốt. Sau khi trận chiến kết thúc, kỳ thi vẫn sẽ tiến hành như dự định. Chỉ cần trận chiến kết thúc thành công, chắc chắn mọi người sẽ được cộng điểm vào kỳ thi và tất cả đều có thể trở về với vòng tay của gia đình mình. Đến tối, các học sinh viết di thư và giao cho đội trưởng, vì sau ngày mai cuộc đời họ sẽ phó mặc cho số phận. Có thể vào khoảnh khắc ngắn ngủi nào đó, chỉ cần bạn quay đầu, bạn sẽ biến mất khỏi thế giới này. Để xoa dịu bầu không khí căng thẳng của mọi người, trưởng nhóm cho mọi người xem màn biểu diễn của binh sĩ quân bin. Sau vài thao tác thêm vào mật ong, lương khô nhạt nhẽo của chiến trận đã biến thành nhiều món ngon thơm. Đội trưởng cũng buông bỏ vẻ nghiêm túc của mình, hòa vào bữa tối vui vẻ này. Ngày hôm sau, các bạn học sinh tiến vào chiến trường. Chi Jeon nhìn thấy hành động thân mật của Naza và những người khác, trong lòng cảm thấy rất khó chịu. Đột nhiên, có chấn động xảy ra từ chiếc máy bán hàng tự động. Tiểu đội trưởng còn tưởng mình đã tìm thấy một con sao biển nhỏ. Hiraka nắm lấy vận may, đánh một cú, không ngờ một chai coca rơi xuống. Ôi trời, là coca đó, cho tôi một ngụm. Tớ phải tiết kiệm đồ uống của mình nữa chứ, đừng hòng nhé, biến đi. Đột nhiên máy dò quả cầu đưa ra cảnh báo.
Quả cầu được tìm thấy cách 300m về phía tây nam, thế là mọi người đều cảnh giác đi về phía mục tiêu. Hiện trường thảm khốc, có lẽ nơi này từng có tiểu đội bị đột kích. Nhưng sao biển nhỏ đã ẩn nấp đâu mất. Đội trưởng nhặt chiếc xe đồ chơi cảnh sát trên mặt đất, muốn dùng thứ này để dụ những con sao biển nhỏ ra rồi một đòn tiêu diệt chúng. Sau khi khởi động đồ chơi, ném nó ra ngoài để nó phát ra âm thanh vo ve. Khi tiếng ồn ngày càng to, sao biển nhỏ xuất hiện từ mọi hướng, các học sinh ngay lập tức trở nên căng thẳng. Khi chúng đã kéo đến gần hết, đội trưởng ra lệnh tấn công hết sức. Con sao biển nhỏ bị tấn công lũ lượt bỏ chạy về nhà. 1, 2, 3. Sau khi mọi thứ dần yên tĩnh, nghe tiếng nữ sinh hét lớn, sao biển nhỏ lao vào đám đông, khiến những học sinh này hoảng sợ. Rất may đội trưởng đã quay lại kịp thời để tiêu diệt. Yang xin chóng váng trước những gì vừa xảy ra, phải gọi 3 lần cậu mới hoàn hồn trở lại. Người ta phát hiện quả cầu vẫn ở gần và chưa di chuyển xa. Tiểu đội trưởng ra lệnh tìm tất cả các con sao biển nhỏ và tiêu diệt sạch chúng. Thế là học sinh chia thành nhiều nhóm nhỏ, bước vào nhà rà soát. Đây sẽ là một hoạt động cực kỳ nguy hiểm. Binh sĩ Won Bin là người đầu tiên phát hiện ra con sao biển nhỏ. Các thành viên khác trong nhóm cũng lần lượt tìm thấy chúng, nhưng con sao biển nhỏ tốc độ rất nhanh nhẹn, không dễ dàng bị bắn trúng. Những học sinh có kỹ năng bắn súng tốt đã leo đến trên cao, bắn bằng súng bắn tỉa, bảo vệ sự an toàn của các thành viên khác trong nhóm. Cũng có một số học sinh chỉ có thể hét lớn, không hề muốn tiêu diệt chúng, còn sợ chúng đến mức bỏ chạy. Wang Tê, mà xui xẻo chắc chắn sẽ lại gặp chuyện không may. 3 người lục soát trong căn phòng tối, ở nơi đây không thể nhìn thấy gì cả, không thấy được thứ gì. Ở mặt trận khác, cô gái đang cẩn thận mở tủ, những người khác chuẩn bị bắn, nhưng không ngờ bên trong còn có một cô gái may mắn sống sót. Số ít người sống sót còn lại cũng là học sinh. Sau cuộc tấn công, chỉ huy của họ nói rằng quay về tìm tiếp viện, bảo bọn họ ở nguyên chỗ cũ chờ lệnh. Thực tế là đã bỏ rơi bọn họ, dẫn đến qua đời một cách bi thảm của các thành viên khác trong đội. Sau khi trải qua thảm họa này, chứng kiến sự ra đi của những người bạn, Junsu may mắn sống sót lại muốn kết thúc cuộc đời mình, bởi vì cô đã trở thành kẻ đào ngũ, lựa chọn bỏ chạy khi đồng đội kêu cứu. Đội trưởng kể lại câu chuyện của mình, tôi cũng từng bỏ chạy như cậu, nhưng đó không bao giờ là lỗi của cô ấy. Đối với học sinh trung học phổ thông như họ, nhưng đây là lỗi lầm có thể tha thứ được. Junsu lắng nghe lớp trưởng kể lại, dần dần hạ súng xuống. Tiểu đội trưởng bất ngờ xuất hiện bên cạnh, Junsu lập tức cảnh giác. Sau khi bị người lớn bỏ rơi, cô không còn tin họ nữa. Chẳng phải nói rằng chỉ cần làm việc được phân phó là được rồi sao? Không phải nói chúng tôi cứ đợi sao? Cho dù có nói vậy, anh vẫn sẽ chạy trốn thêm lần nữa, phải không? Junsu, bây giờ tôi không còn tin ai nữa, tất cả là do các người, đều do người lớn các người, nên chẳng còn ai sống sót. Bạn bè của tôi, tất cả đã mồ yên mà đẹp. Chính các người đã hãm hại họ. Không được. Tiếng súng vang lên khiến mọi người giật mình, vội vàng chạy đi tìm vị trí phát ra tiếng súng. Hóa ra ngay lúc hiểm nguy, binh sĩ Won Bin đã thay tiểu đội trưởng đỡ phát súng này. Khi mọi người đều nhìn thấy cảnh này, không ngờ cô gái được bọn họ giải cứu làm tổn thương sĩ quan mà bọn họ yêu nhất. Tất cả là lỗi của các người, không phải lỗi của tôi. Nhưng điều quan trọng nhất bây giờ là xử lý vết thương cho binh sĩ Won Bin. Đội trưởng đã sử dụng hệ thống liên lạc nội bộ để gửi yêu cầu trợ giúp về trụ sở chính, nhưng không thể gửi được vì tín hiệu quá yếu. May mắn thay, binh sĩ Won Bin chỉ bị bắn vào vai, không nguy hiểm đến tính mạng. Buổi tối, đội trưởng triệu tập mọi người, ra lệnh mọi người trở về đồn vào sáng mai, vì tình hình ở đây quá nguy hiểm, không thể đảm bảo sự an toàn của họ. Tuy nhiên, nếu ai từ bỏ nhiệm vụ và chọn quay trở lại, người đó sẽ bị coi là kẻ đào ngũ, chắc chắn sẽ bị trừng phạt nặng nề. Nhưng anh ta tuyệt không để những học sinh này gặp nguy hiểm ngoài tầm kiểm soát của mình. Chi Jeon và Naza đang đứng gác vào ban đêm. Qua ống nhòm, cô đã phát hiện ra quả cầu, nhưng máy dò lại không phản ứng gì. Qua kính viễn vọng, họ phát hiện dường như những con sao biển nhỏ dưới mặt đất và quả cầu lơ lửng đang giao tiếp với nhau. Liền thông báo tình hình cho tiểu đội trưởng, nói rằng hình như chúng đang trò chuyện với nhau, sau đó chúng chuyển đi đâu đó. Có vẻ như những quả cầu này thông minh hơn họ nghĩ. Lúc này, Naza đã chỉ một địa điểm trên bản đồ. Cô nói rằng quả cầu đang di chuyển về hướng đó. Một người sống sót từ đội khác nói với tiểu đội trưởng, nói rằng nơi đó cũng có nơi trú ẩn. Điều này khiến đội trưởng dựng tóc gáy. Quả cầu trên bầu trời có thể phát hiện những nơi đông người thông qua việc truyền tín hiệu trên không trung cho những con sao biển dưới mặt đất, để chúng biết có thể đi nơi nào để hấp thụ chất dinh dưỡng, vốn muốn tạo cho mọi người một nơi để ẩn náu, nhưng nay đó lại trở thành nơi săn lùng của các quả cầu. Tiểu đội trưởng phải thông báo thông tin này cho cấp trên, vậy sáng mai sẽ theo kế hoạch quay trở về. Nhưng một người bạn cùng lớp đặt câu hỏi, trước khi bọn họ quay về kịp, quả cầu ra tay tấn công trước thì phải làm sao? Với tốc độ hiện tại của họ, ngay cả sau khi quân tiếp viện đã đến, nơi đó có lẽ đã trở thành bãi hoang tàn. Họ đã ra quyết định ngăn chặn chúng. Sau những ngày chiến đấu, học sinh có vẻ đã trưởng thành hơn rất nhiều. Họ không còn lựa chọn chạy trốn, thay vào đó họ chọn bảo vệ. Thấy học sinh mình đã ngộ ra nhiều chuyện, hai người sĩ quan không khỏi cảm thấy rất an ủi trong lòng. Ngày hôm sau, đội trưởng lập kế hoạch tác chiến đánh chặn chúng. Nếu như tìm từng con sao biển một, vậy thì khả năng nguy hiểm quá cao, nên anh quyết định thu hút tất cả những con sao biển nhỏ đến một nơi được chỉ định, sau đó thông qua bom DU đã đặt trước, tiêu diệt chúng trong một đòn. Sau khi mô tả chi tiết kế hoạch tác chiến, các học sinh bắt đầu chia nhau hành động. Phần lớn học sinh sẽ đặt bom trong các góc của tòa nhà dạy học. Chiến sĩ trinh sát phải chú ý sát sao, chỉ cần có động tĩnh của sao biển liền ra tín hiệu. Lúc này, Naza quan sát thấy quả cầu đã bắt đầu chuyển động. Tiểu đội trưởng không thể không thay đổi kế hoạch của mình. Trước tiên phải thu hút sao biển nhỏ đến đây. Theo tốc độ của quả cầu, 10 phút nữa chúng sẽ đến nơi, vậy nên bọn họ phải đặt bom và rút lui trong vòng 10 phút nữa.
Ra lệnh một tiếng, hãy bắt đầu hành động thu hút quả cầu kia, mọi người phải hoàn thành công việc bố trí trong vòng 10 phút và ngay lập tức đi đến sảnh chính. Học sinh bắt đầu bật đài phát thanh của trường và di chuyển tất cả các loa di động ra ngoài. Dưới tác động của âm thanh, học sinh ngày càng gấp gáp. Sao Biển nghe tiếng liền lao tới như thủy triều. Thời gian đã rất gấp rồi, nhưng vẫn còn một số mình chưa được đặt xong. Mắt thấy Sao Biển nhỏ rất nhanh đã lao vào trường. Đội trưởng yêu cầu học sinh phải rút lui trước, tôi sẽ lo việc ở đây, các em nhanh đến sảnh chính trước. Để tôi giúp cậu, sự an toàn của bọn trẻ là quan trọng nhất, nhanh chóng đưa chúng đi, nhanh lên. Các học sinh cũng hiểu rằng lần này đội trưởng đang đứng trước lằn danh sinh tử. Sau khi để lại ánh mắt không nỡ, anh thúc giục các bạn nhỏ rời đi. Sau khi kết nối các dây dẫn thành công, đội trưởng bắt đầu rút lui, nhưng hàng vạn con sao biển nhỏ đã bắt đầu thâm nhập nơi này. Anh vội khóa cửa lại và trốn trong phòng, đi đến ban công. Ở độ cao như vậy anh gần như tuyệt vọng. Lúc này anh không còn đường trốn thoát, nhìn tòa nhà chính ở phía đối diện. Cầu nguyện cho các em học sinh đã đến nơi an toàn. Nhìn bàn ghế và sách giáo khoa trong lớp học, tiểu đội trưởng không khỏi nhớ lại lần đầu tiên gặp họ, những học sinh còn non nớt khi đó. Duo đã trở thành người lính có trách nhiệm. Anh nhấc bộ đàm lên, đội thứ 2 của trường trung học Sangjin. Tôi là tiểu đội trưởng, hiện nay cho nổ quả bom nổ ngay lập tức. Cái gì? Tiểu đội trưởng vẫn chưa ra ngoài sao? Tôi đã ra ngoài rồi, cho nổ tung ngay lập tức, phải cho nổ quả bom thật nhanh mới có thể phá hủy quả cầu. Tiểu đội trưởng, không được, xin hãy nhanh chóng ra khỏi đó đi, không ai dám nhấn nút phát nổ. Cũng không thể chịu đựng được việc mất đi tiểu đội trưởng như thế này. Tại thời điểm này, một người bạn cùng lớp phát hiện quả cầu hình như đang rời đi, thời gian càng lúc càng cấp bách. Không phải anh đã đồng ý với chúng tôi rồi sao? Không phải anh đã nói sẽ bảo vệ chúng tôi đến cùng sao? Xin lỗi, thân là người trưởng thành, tôi lại đẩy các em tham gia vào trận chiến này. Lúc đầu tôi tưởng các em chỉ là một lũ nhóc không vâng lời, bây giờ nhìn lại, các em không chỉ khiến người khác cảm kích, mà còn là những người rất tuyệt vời. Cảm ơn các em đã khiến cuộc chiến không thấy được tia sáng này trở nên bớt đáng sợ hơn. Đây là mệnh lệnh cuối cùng từ tiểu đội trưởng, cho nổ quả bom ngay lập tức. Sau đó anh tắt bộ đàm đi, con sao biển nhỏ cũng phá được cửa. Sau một tiếng nổ chói tai, toàn bộ tòa nhà sụp đổ. Học sinh cuối cùng đã hoàn thành nhiệm vụ trong hoàn cảnh bi thương. Nửa đầu câu chuyện cũng đi đến hồi kết sau sự hy sinh của tiểu đội trưởng. Chúng ta hãy chờ đợi những bạn học sinh này sau khi lột xác sẽ trở nên thế nào. Trận chiến sau giờ học cuối cùng cũng trở lại sau 1 tháng. Lần này không có sự dẫn dắt của tiểu đội trưởng. Liệu họ có thể sống sót đến thời khắc cuối cùng? Bây giờ họ không còn yếu ớt bị động khi đối mặt với những con sao biển nhỏ nữa, ngược lại còn chủ động đánh bại. Deok-jong còn khoa trương hát một bài, thu hút sự chú ý của con sao biển nhỏ, cho đến khi cậu nhìn thấy cảnh tượng khủng khiếp dưới hố do sao biển lớn cầm đầu. Bên trong chi chít đầy những con sao biển nhỏ, số lượng khiến người ta phải sởn tóc gáy. Deok-jong không còn kiêu ngạo như vậy nữa. Cứu mạng, mẹ ơi! Sau một tiếng hét, cậu đã thu hút thành công những con sao biển ra ngoài, nhảy lên chiếc xe điện để chạy trốn. Đáng tiếc, cậu lại chạy đến tình cảnh đầy tuyệt vọng. Suy tính thấy mình thoát không được, cậu đút tay vào túi, chào với thái độ sang trọng nhất, được, lên sàn diễn đi. Nổ súng, thì ra chiến đội đã phục kích ở đây rất lâu. Sau khi nghe thấy hiệu lệnh, mọi người giơ súng lên. Dưới hỏa lực của đạn DU số lượng lớn, tất cả sao biển đã bị tiêu diệt. Những học sinh cuối cấp này đã hoàn toàn thích nghi được với hoàn cảnh bây giờ, trở lại nơi tập kết. Deok-jong hóa thân thành thầy Tony, cắt tóc cho học sinh có nhu cầu. Chị cả Bo ra thấy kỹ thuật của cậu rất điệu nghệ, cũng muốn cắt đi mái tóc dài cản tầm nhìn của mình. Theo cây kéo trong tay, Deok-jong hết lên lại xuống, tóc của Bo ra cắt ngắn trông 10 phần cool ngầu, nhìn lại mình trong gương. Cô không khỏi khâm phục tay nghề của Deok-jong thực sự rất tốt. Hoa khôi Linaza chứng kiến tình cảnh này, cô không nhịn được, nhờ Deok-jong nói mình muốn cắt tóc như Bo ra vậy. Chi Jeon lại không thể ngồi yên, tiếng hét này khiến mọi người cảm thấy kỳ lạ. Cậu ta dựa vào đâu muốn ngăn cản chứ? Tên sim gái khác là Su Chun cũng không muốn nữ thần mất đi mái tóc dài xinh đẹp của mình. Cả hai bắt đầu nói đỡ, nhưng bất chấp điều này, Linaza vẫn quyết định cắt tóc ngắn. Dưới sự đe dọa thầm lặng của hai tên sim gái kia, Deok-jong rơi vào tình thế tiến thoái lưỡng nan vì anh em tốt. Cậu nói rằng chiếc kéo đột nhiên bị gãy, không thể cắt được. Naza thấy vậy chỉ có thể nói thôi để lần sau. Ngày hôm sau, họ chia thành 2 đội để tìm kiếm vật liệu. 3 học sinh ở lại chịu trách nhiệm trinh sát căn cứ. Đội do Giang Su dẫn đầu đã đến nhà tù. Nhiệm vụ chính của họ là tìm các linh kiện vô tuyến ở đây, dùng để sửa chữa thiết bị truyền tin vô tuyến ở căn cứ. Một đội khác đến bệnh viện tìm thuốc men điều trị và các vật dụng hữu ích khác. Ở trong nhà giam, Giang Su không tìm thấy được thứ gì, bỗng nghe thấy một tiếng động lạ, vì thế quyết định ra ngoài xem chuyện gì đang xảy ra. Sau khi mọi người tập hợp, các thành viên khác trong nhóm đều nói họ đã nghe thấy tiếng động lạ, nhưng máy dò quả cầu cho thấy không có con sao biển nhỏ nào ở gần đó. Chỉ khi họ bình tĩnh lại và lắng nghe cẩn thận, họ mới phát hiện nhịp điệu âm thanh này là tín hiệu SOS. Họ đã thấy nó trong phim, lẽ nào còn có ai khác trong nhà tù này? Vì vậy họ quyết định đi đến phòng giam để xem xét. Quả nhiên, âm thanh phát ra từ đây. Một số học sinh nhút nhát đề nghị bỏ mặc nó, nhưng Giang Su quyết định đi vào xem chuyện gì đang xảy ra. Bọn họ bước vào một cách cẩn thận, sau đó âm thanh này biến mất. Ngay lúc đó, Hiraka bất ngờ giơ súng lên. Một bàn tay to lớn từ phía sau ôm chặt lấy cổ anh. Người đó hỏi họ là ai. Một số bạn cùng lớp phải nỗ lực rất nhiều mới giải cứu được Hiraka. Tiếng động ở đây đã đánh thức những người khác trong phòng giam. Vậy mà ở đây có rất nhiều tội phạm bị giam giữ. Các thành viên trong nhóm vừa thảo luận, cuối cùng họ quyết định cung cấp thức ăn cho các tù nhân trước. Tội phạm đã bị giam giữ ở đây từ lâu, không biết bên ngoài đang có thảm họa. Nhìn đám nhóc thối này, bọn tội phạm đe dọa các học sinh mở khóa cho họ ra ngoài. Trong khi họ đang trò chuyện, AECO lại gặp một tên tội phạm đặc biệt. Trông thấy hắn nằm trên giường, ngay cả thức ăn cũng không thèm đếm xỉa. Trái tim Thánh Mẫu lập tức dâng trào. Cô hỏi hắn có cảm thấy khó chịu không. Người đàn ông nghe xong từ từ đứng dậy, trưng ra vẻ mặt đáng thương.
Hắn nói cô biết mẹ hắn vẫn đang ở viện dưỡng lão, không biết việc hắn đã bị bắt vào tù. Sau đó hắn ta đưa cho AECO một bức ảnh kèm địa chỉ, nhờ cô giúp mình nói với mẹ, không muốn bà ấy lo lắng về bản thân mình. Những lời này cũng khiến AECO cảm động, bởi cô từng là người luôn dựa dẫm vào bà của mình. Vậy nên AECO đồng ý. Ngay khi tiểu đội đang thảo luận có nên thả tất cả bọn họ không, AECO nhìn vào bức ảnh người đàn ông đưa cho cô. Vẻ mặt của bà lão kia khiến cô không thể không nhớ đến bà mình. AECO tự mình đến phòng giam, cuối cùng cô quyết định để người đàn ông tội nghiệp đó ra ngoài. Sau khi mở cửa, người đàn ông không trả lời tiếng gọi của cô, tưởng anh ta không ổn, cô bỏ súng xuống, đi kiểm tra tình trạng của hắn. Chú, con hôi hám, ngay tận thế, để sống sót, một nhóm học sinh đến nhà tù tìm kiếm linh kiện, nhưng lại phát hiện bên trong vẫn còn rất nhiều tội nhân đang bị giam giữ. Ngay khi mọi người trong nhóm quyết định không can thiệp vào việc của người khác, một thành viên có trái tim thánh mẫu trong nhóm đã bí mật mở cửa phòng giam. Động thái này suýt chút nữa đã khiến toàn bộ đồng đội ra đi. Chú, con hôi hám, tại sao mày không mở cửa? Sao mày nghĩ tao lại loại người xấu kia? Đáng chết này, tao còn tưởng mình sẽ bị héo khô ở đây. Cô bé dễ thương của chúng ta, cảm ơn mày nhé. Tiếng súng bất ngờ vang lên, những người đang chuẩn bị rút lui đều khiếp sợ lùi lại. Nhưng máy dò không phát hiện được sao biển nhỏ gần đó. Chị cả Boza nhận ra có thể AECO đã gặp chuyện rồi, những người khác lần lượt chạy theo. Lúc này, toàn bộ tội phạm trong trại đã trốn thoát. AECO như con cừu nhỏ chờ bị làm thịt, bị bao vây bởi những tên tội phạm hung ác này. Các thành viên trong đội kịp thời chạy đến. Nhìn thấy tình huống này, theo chỉ dẫn của Giang Su, hai người lập tức đóng cửa phòng giam lại. Điều này nằm ngoài dự đoán của bọn tội phạm, yêu cầu họ thả người ra trước mới mở cửa, dáng vẻ như không thân thiết với AECO vậy, nói hoặc là thả người, hoặc là lên bàn thờ ngắm gà hỏa thân cùng cô ấy. Nhưng nhóm học sinh trẻ người non dạ làm sao có thể đánh bại những kẻ hung ác này? Họ đẩy AECO ngã xuống đất, chuẩn bị biểu diễn một vở kịch hay. Trong tình huống này, các học sinh cuối cùng không thể chịu đựng được nữa, Boza hét khàn cổ họng, bảo họ dừng lại ngay lập tức. Một tên tội phạm bảo chúng có 10 phút để đưa ra quyết định, chỉ muộn 1 giây thôi, không ai có thể ngăn cản gã đói khát này. Bây giờ họ phải đối mặt với hai vấn đề, nếu không thả người, AECO sẽ gặp nguy hiểm, nhưng nếu thả chúng ra toàn đội có thể bị xử lý. Trong lúc rối rắm, máy dò quả cầu lại phát cảnh báo, có 4 con sao biển nhỏ đang tới đây, thời gian đang cấp bách, họ phải đưa ra lựa chọn càng sớm càng tốt. Cuối cùng, tiểu đội quyết định thả chúng ra, hai bên đặt súng xuống đất. Giang Su mở cửa bằng chìa khóa, ngay khi họ nghĩ nhóm này nghĩ rằng kẻ ác sẽ thả AECO, nhưng đối phương đã kéo AECO lại, nhặt súng dưới đất lên. Các thành viên trong nhóm không còn cách nào khác là phải trốn thoát để đảm bảo an toàn, bỏ lại AECO cô đơn và bất lực. Còn có vũ khí rơi trên mặt đất, điều này chắc chắn sẽ tiếp thêm hỏa lực cho nhóm tội phạm này. Thế là trò chơi mèo vờn chuột bắt đầu. Một tên tội phạm không thể khống chế chính mình, đẩy AECO lên giường. AECO ra sức chống cự, trốn vào cái tủ gần đó. Ngay khi hắn ta giơ súng lên định bắn, bụi đất bất ngờ rơi xuống phía sau khiến hắn giật mình, ngẩng đầu xem, một con sao biển nhỏ từ từ đi vào, bị giam trong phòng giam một thời gian dài. Họ không biết chuyện gì đang xảy ra bên ngoài, thế giới đã bị xâm chiếm bởi con sao biển nhỏ này. Sau một thời gian quan sát, sao biển bắt đầu cuộc tấn công. Tội phạm điên cuồng chạy trốn, muốn giơ súng lên bắn, nhưng phát hiện bên trong không có viên đạn nào. Một tiếng hét lớn vang lên, họ còn nghĩ rằng đó là tiếng hét phấn khích. Một ông chú đeo kính lấy ra khẩu súng nằm trong két sắt, đó là thứ hắn ta từng giấu ở đây. Ở bên kia, tiểu đội nghe thấy tiếng hét, hiểu rằng con sao biển nhỏ đã bắt đầu hành động, hóa ra họ cố tình để lại súng không có đạn. Lợi dụng những con sao biển nhỏ để loại bỏ tội phạm, họ nhặt đạn dược và số súng còn lại, quyết định đi tìm AECO. Lúc này AECO bước ra khỏi tù, không biết bên ngoài đang xảy ra chuyện gì. Nhóm hai người xui xẻo có nhiệm vụ thu hút sự chú ý của chú sao biển nhỏ. Sau một tiếng súng, quả nhiên con sao biển nhỏ nghe được âm thanh liền đi tới. Ở bên kia, một tên tội phạm khác đã bị con sao biển nhỏ xử lý. Boza cuối cùng đã tìm thấy AECO. Ngay khi họ đang trốn thoát, một con sao biển nhỏ đột kích. Jo Yang xin bảo các cô gái đi trước, các chàng trai ở lại phía sau. Ngày càng có nhiều sao biển nhỏ chạy đến, đạn của HIRAK cũng hết sạch, cả hai quyết định bỏ chạy. Nhưng cậu lại bị con sao biển nhỏ đánh gục. Vào thời điểm quan trọng, các thành viên khác trong nhóm lần lượt chạy đến. AECO và Boza đang bỏ chạy, tình cờ gặp phải tên tội phạm đã lừa AECO lúc nãy. AECO bị hắn đẩy xuống đất, ngay lúc hắn chuẩn bị bóp còi, Boza đã kịp chạy đến cứu cô một mạng. AECO nhân cơ hội này ném một nắm đất lên, cát bay vào mắt, tên tội phạm đau đớn hét lên. Lúc này, một tên tội phạm khác nhặt được súng của Boza, tình cảnh trước mắt khiến hai người rất tuyệt vọng. Ông chú cầm súng từ từ bước đến, nhưng anh ta lại chĩa súng vào kẻ biến thái bên cạnh. Các thành viên khác nghe thấy tiếng súng liền chạy đến, ông chú ném súng xuống đất, ngẩng đầu nhìn lên quả cầu trên bầu trời và nói, mấy thứ đó, tôi vẫn luôn tò mò tại sao chúng lại đột nhiên xuất hiện, nhưng hình như tôi biết lý do rồi, con người chúng ta mới là thứ rác rưởi nhất. Phía bên kia, ba người đóng quân tại căn cứ, cầm máy dò quả cầu trong tay. Tất cả bọn họ đều lười biếng trốn trong phòng. Đúng lúc Deok Jong đang trêu chọc cô gái, Junhee nghe thấy tiếng động, họ vén tấm rèm lên xem. Có một đội khác đã đột nhập vào căn cứ của họ. Học kỳ sinh tử đã đi đến hồi kết, các thành viên trong đội đã kiên trì rất lâu, cuối cùng không ra đi trong tay lũ quái vật, mà lại bị đồng đội điên cuồng dùng súng tấn công. Chuyện gì đã xảy ra với Yang Su? Sao cậu ta lại điên cuồng như thế? Cách đó không lâu, các thành viên trong tiểu đội đã đến sân chơi để nghỉ ngơi, trải nghiệm buổi họp lớp chưa từng được diễn ra. Yang Su tìm thấy Sojeon đang tuần tra một mình, cậu vui mừng đưa cho cô một tờ báo, nói rằng kỳ thi tuyển sinh đại học vẫn chưa bị hủy bỏ. Đến thời điểm này, cậu vẫn ôm ảo tưởng về điểm cộng, nhưng mộng tưởng này đã bị Sojeon đánh vỡ rất nhanh.
Tờ báo là một tờ báo cũ từ vài năm trước. Sojeon bảo Yang Su hãy tỉnh táo lại. Sau khi Yang Su cẩn thận kiểm tra tờ báo, thông tin về việc khôi phục kỳ thi tuyển sinh đại học đã chấm hết. Hóa ra là bản thân sinh ra ảo giác. Cậu ấy níu Sojeon lại, hét to bảo bản thân không nhìn lầm. Kỳ thi tuyển sinh đại học chưa bị hủy bỏ, chắc chắn là không. Cánh tay của Sojeon dần dần cảm thấy đau. Cô bảo Yang Su buông tay ra. Bỗng dưng cậu ta như trở thành một người khác. Hình ảnh mọi người từng coi thường tràn ngập tâm trí cậu. Sojeon thậm chí còn trêu chọc về mùi hôi trên cơ thể cậu. Lúc này, tuyến phòng thủ tâm lý sụp đổ, mọi cảm xúc đều bộc phát. Hóa ra cậu ta vẫn luôn thích Sojeon. Cậu muốn Sojeon làm bạn gái của cậu. Sojeon lại tưởng cậu đã hóa điên, muốn thoát ra. Khi cả hai vướng vào nhau, Sojeon bị Yang Su đẩy xuống đất dẫn đến bất tỉnh. Nhìn thấy tình huống này, Yang Su lấy lại được lý trí, thậm chí có chút hoảng sợ. Nhưng khi Yang Su nhìn thấy Sojeon hôn mê, cậu ta còn làm ra chuyện bỉ ổi như thế. INHA tuần tra bên này đã nhìn thấy tất cả, cậu ta lao tới Yang Su đá đi. Yang Su còn ngụy biện bảo mình đang hô hấp nhân tạo cho Sojeon. INHA không tin chút nào. Lúc cậu kiểm tra tình hình của Sojeon, Yang Su nghĩ đến việc chuyện này bị lộ ra ngoài, lý trí hoàn toàn sụp đổ, nhặt vũ khí trên mặt đất lên, sau đó chĩa súng vào INHA. Đồ điên, mày đang làm gì thế? Mày sẽ kể cho người khác phải không? Mày có nói cho người khác không? Nếu tao nói ra, mày muốn làm gì? Không được nói, nếu không, tao sẽ xử lý mày lập tức. Nếu chuyện này lộ ra, cuộc đời tao toi rồi, đời tao không thể kết thúc thế này được, sao nào? Mày không nói là được rồi, vì mày mà tao biết rồi, được, tao sẽ không nói là được chứ gì. Nghe thấy câu trả lời này, Yang Su từ từ đặt súng xuống. INHA nhân cơ hội này đá khẩu súng xuống, đánh Yang Su một cách điên cuồng. Đột nhiên, Sojeon ho từng phía sau. Có vẻ như cô đã tỉnh lại, ngay cả khi INHA bắt đầu rời đi, những cú đấm đá vừa rồi vẫn chưa đánh thức được Yang Su. Cậu ta nhặt viên đá trên mặt đất lên, tàn ác đánh mạnh vào đầu INHA. Lúc cậu ôm đầu đau đớn, Yang Su nhặt khẩu súng trên mặt đất lên, INHA cũng cầm vũ khí lên. Một tiếng súng thu hút mọi người đang chơi đùa lúc này. Đợi cho đến khi họ chạy đến, chỉ có Sojeon ngã xuống đất, còn có Yang Su đầm đìa mồ hôi. Đối mặt với câu hỏi của mọi người, cậu ta nói có con sao biển nhỏ tấn công ở đây. INHA bị quái vật kéo xuống sông, đổ hết tội lỗi lên con sao biển nhỏ tội nghiệp. Lúc này, máy dò quả cầu quả nhiên phát ra âm thanh báo động. Sao biển nhỏ đang đến gần đây và lại quân số rất đông đảo. Họ không còn quan tâm đến việc tìm kiếm thây của INHA nữa, chỉ có thể đưa Sojeon đang hôn mê rời khỏi đây. Dầm ướt trong cơn mưa, các thành viên trong nhóm đến một ngôi trường bỏ hoang để nghỉ ngơi. Ai cũng đắm chìm trong nỗi đau mất đi người bạn của mình. Sojeon tỉnh dậy lại nhìn chằm chằm vào Yang Su. Trong lòng cô bất an, muốn Yang Su phải rời khỏi đây. Phải làm gì đây? Là tôi phạm phải lỗi lầm không thể tha sao? Tên đó muốn bắn tôi trước, tôi chỉ hành động tự vệ chính đáng mà thôi. Nếu tôi không xử lý cậu ta thì tôi sẽ là người phải ra đi. Và lại, nếu cậu ta còn sống, cậu ta sẽ đi khắp nơi tung tin đồn về tôi. Cuộc sống của tôi hoàn toàn kết thúc. Trong lớp, Yang Su cũng nhận thấy Sojeon có gì đó không ổn, bèn hỏi cô ấy mấy câu. Cô ấy nói rằng Cúc Yang Su có gì đó rất đáng ngờ, vì sau khi ngã xuống đất, trong khi mê man, hình như cô còn thấy INHA. Khi tỉnh lại lần nữa, cậu ta đã qua đời rồi. Cô không biết những gì cô thấy là thực hay ảo, nhưng cô biết chắc chắn rằng không có quả cầu nào ở gần vào thời điểm đó. Sau khi suy nghĩ cẩn thận, đầu cô lại đau như búa bổ. Yang Su an ủi cô, nói nghỉ ngơi thật tốt rồi từ từ nhớ lại cũng không sao, để không gây ra xung đột trong nhóm. Đừng nghi ngờ Yang Su trước khi ấy xác nhận được sự thật. Họ đâu biết cảnh hai người nói chuyện đã bị Yang Su trốn ở bên cạnh nhìn thấy. Tưởng Sojeon đã nói chuyện này với Yang Su rồi. Quay lại lớp học, cậu đứng ở bên ngoài, hồi tưởng lại từng ký ức trước kia. Cậu còn nghĩ chuyện của mình đã bị Sojeon vạch trần. Các bạn cùng lớp muốn xử lý cậu ta để trả thù cho quân In. Cậu hoảng sợ ngồi xổm xuống đất, trong lòng không cảm thấy tội lỗi gì cả, ngược lại còn hối hận vì lúc đó đã không thanh lý Sojeon. Lúc này máy dò quả trên người báo tin có một quả cầu đang tiến đến gần. Yang Su lại lựa chọn im lặng, không báo cho đồng đội. Yang Su phát hiện đã đến giờ trực mà Yang Su vẫn chưa về, muốn ra ngoài kiểm tra tình hình. Ngay khi vừa mở cửa, cậu bị 2 viên đạn bắn trúng, các học sinh đều bịt miệng, hét lên, không biết chuyện gì đang xảy ra. Chính Cúc Yang Su đã nổ súng vì một giấc mơ được vào trường đại học. Chuyện của cậu ta tuyệt không được phép phơi bày, vì thế cậu quyết định hãm hại tất cả mọi người. Yang Su hóa ra là cậu, cho đến khi cậu ta bắn hết sạch đạn. Muốn lấy khẩu súng khác, HIRAK đã bắn vào chân cậu ta. Tuy nhiên, HIRAK vẫn không thể sánh được với Yang Su đang điên cuồng. Cuối cùng, cậu bị Yang Su xử lý. Một số nữ sinh trốn được ra ngoài, nhưng vẫn bị Yang Su đuổi kịp xử lý. Đối mặt với lời cầu xin của bạn cùng lớp, cậu ta vẫn sẵn sàng bóp cỏ. Đột nhiên, 2 phát súng bắn vào Yang Su từ phía sau. Họ chính là Hoa Khôi Naza và Chi Jeon vừa thoát khỏi thảm cảnh. Cuối cùng, bạn nữ này vẫn bị đăng xuất dưới nòng súng của Yang Su. Cậu ta quay đầu tìm lại Naza và Chi Jeon, đối mặt với những câu hỏi không thể giải đáp. Tôi cũng không muốn làm chuyện này đâu, tôi cũng muốn mình như các cậu, sống với ước mơ của mình, nhưng tôi đã đi trên con đường không thể quay đầu rồi. Trong cuộc chiến đầy khó khăn này, cuộc đời tôi đã nát tan, tất cả đều hỏng bét. Mọi chuyện đã kết thúc rồi. Phát súng vừa rồi đến từ AECO. May mà cô vẫn còn sống, là thánh nữ đáng ghét nhất. Vào giây phút cuối cùng, cô cũng cứu được Naza và Chi Jeon. Điều khiến người ta chửi thề nhất là 2 tháng sau, đất nước phát triển được loại vũ khí mới, những con sao biển nhỏ mà họ đã dùng hết mạng sống chống lại chỉ bị xóa sạch trong vài ngày ngắn ngủi. Nếu lúc đó bọn họ không nghĩ đến việc kiếm thêm điểm, không ký vào tờ đăng ký nhập ngũ kia, liệu bây giờ họ còn có thể ngồi cùng nhau trong phòng thi này không? Được rồi, bộ phim đến đây là kết thúc. Các bạn bỏ ra 3 giây đăng ký kênh để ủng hộ chúng mình nha. Cảm ơn các bạn đã đón xem kênh của chúng mình. Hẹn gặp lại mọi người trong bộ phim tiếp theo.
Tập hôm nay đến đây là hết mất rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Còn giờ thì xin chào và hẹn gặp lại!